Anh yêu, Trung thu tới rồi. Em muốn mua túi xách và giày mới, của em cũ hết cả rồi. Với tối nay, Trung thu, mình ra nhà hàng ăn anh nhé. Hôm nay là Trung thu, ngày của trẻ con mà. Em có phải trẻ con đâu mà đòi quà chứ. Em không còn là trẻ con nữa, từ hôm nay em phải tập ngủ một mình vậy. Được rồi. Thẻ anh để ở trong túi, em thích gì cứ mua. Thích ăn nhà hàng nào cứ gọi đặt đi nhé.